Xin chào anh em, chào mừng trở lại với kênh WordPress Shop Màn Thầu. Hôm nay mình có hai thông tin cực kỳ quan trọng, đặc biệt là với anh em Free to Pay. Trong đó có một tin phải nói là cực sốc và một thẻ chiến thuật mới cho Hải quân cực kỳ đáng chú ý. Anh em nhớ xem hết video vì phần cuối mình sẽ phân tích thẻ chiến thuật mới có đáng nâng hay không nhé. Phần 1, hot tin quan trọng cho anh em Free to Pay. Và đúng như anh em đang mong đợi, nhà phát hành Lilith Game cuối cùng đã nghe thấy tiếng lòng của anh em Free to Pay. Thay đổi cực lớn ở nhiệm vụ pháp lý hàng ngày. Cụ thể, ở số 2 nhiệm vụ pháp lý hàng ngày, phần thưởng vàng được tăng từ 200 vàng lên 500 vàng. Anh em thử tính nhanh nhé. Một ngày cộng 300 vàng trên một nhiệm vụ và nhân 6 lên, suy ra một ngày chúng ta có 1.800 vàng. Một tuần 12.600 vàng hoàn toàn free. Một tháng hơn 50.400 vàng hoàn toàn free. Đây là một búp cực mạnh cho Free to Pay, giúp dễ xoay vàng hơn, dễ nâng trang bị, dễ tích tài nguyên cho chiến trường. Phải nói là đi đúng hướng, rất đáng khen cho Lilith Game. Cập nhật nhiệm vụ pháp lý lãnh thổ mới. Tiếp theo, Lilith cũng bổ thêm nhiệm vụ pháp lý lãnh thổ mới bao gồm mạng lưới tác chiến, nâng cấp trang bị tướng. Các nhiệm vụ sẽ xuất hiện vào thứ Ba, thứ Bảy và Chủ nhật. Lời khuyên cho anh em, tích vé quay trước, tích mảnh trang bị trước. Đến đúng ngày thì làm nhiệm vụ và ăn tiền thôi nào. Tối ưu vàng cộng phần thưởng nhận được. Đây là kiểu update có lợi cho người chơi chăm, không cần nạp vẫn ăn đều. Phần 2, thẻ chiến thuật chỉ huy mới, tên lửa xoáy nước. Và bây giờ là phần nóng không hề kém. Thẻ chiến thuật chỉ huy mới dành cho Hải quân, tên lửa xoáy nước. Nghe tên thôi là đã thấy mùi bão đạn rồi. Cơ chế hoạt động của tên lửa xoáy nước, anh em chọn một đội Hải quân. Kỹ năng sẽ phóng tên lửa, tấn công 3 ô bản đồ ngẫu nhiên. Trong phạm vi 5 ô xung quanh đội Hải quân đã chọn, ưu tiên ô có quân địch. Sau 3 giây, tên lửa rơi xuống và gây sát thương lên toàn bộ quân địch trong các ô bị đánh. Sát thương theo cấp độ, hệ số sát thương cực kỳ ấn tượng. Cấp 1 4.500, cấp 2 5.600, cấp 3 6.800, cấp 4 7.800, cấp 5 9.000. Nhưng có một giới hạn quan trọng, quân địch không nhận sát thương quá 66% máu tối đa của chúng. Nâng cấp quan trọng. Nâng cấp level 3. Chiến thuật này nhắm mục tiêu thêm một ô bản đồ để tấn công tổng cộng 4 ô trong phạm vi. Nâng cấp level 5 cực ngon. Nếu thẻ chiến thuật này tiêu diệt hơn 50 quân dự bị, hoàn lại toàn bộ điểm chiến thuật đã tiêu tốn, có nghĩa là dùng tốt, đánh free. Càng đông quân địch càng có lợi. Đánh giá nhanh có đáng nâng không? Theo cá nhân mình, anh em chơi Hải quân rất đáng, đặc biệt là combat đông người, chiến trường L4. Tuy nhiên, không phải thẻ chiến thuật one shot, cần dùng đúng thời điểm, đúng vị trí. Kết luận tóm lại, bản cập nhật này có 2 điểm cực sáng. Búp vàng mạnh cho Free to Pay, chơi càng ngày càng dễ. Một thẻ chiến thuật Hải quân cực kỳ tiềm năng. Anh em nghĩ sao về update này? Thẻ chiến thuật mới có xứng đáng để đầu tư không? Comment ý kiến bên dưới để cùng thảo luận nhé. Đừng quên like, sub kênh WordPress Shop Màn Thầu để không bỏ lỡ tin update chiến trường quan trọng nhất.